Trước khi vào unbox thì mình xin cảm ơn bạn của bên Battle Spirit đã tặng cho mình món hàng này. Thì không có gì nữa. Giờ tôi sẽ vào bài unbox luôn nhé. Ok, thì để kỷ niệm 10 kênh tôi được 10 người đăng ký thì tôi sẽ làm một cái Q&A. Thì mong hãy comment các câu hỏi mong muốn hỏi tôi ở video tới, thì tôi sẽ trả lời hết tất cả các câu hỏi mà mong sẽ hỏi ở video đó.